Một nửa lưu lượng hàng hóa vật chất của thế giới hiện được vận chuyển qua một hành lang hàng hải duy nhất, Biển Đông. Nếu thương mại toàn cầu có một yết hầu, thì vùng biển này chính là điểm nghẽn chiến lược đó. Và nằm ngay bên cạnh tuyến vận tải huyết mạch ấy là một hiện tượng địa lý đặc biệt mang tên Vịnh Cam Ranh. Mặt cắt địa hình của khu vực này cho thấy lý do vì sao các kiến trúc sư hải quân hàng đầu thế giới xem Cam Ranh như một kỳ quan quân sự do thiên nhiên kiến tạo. Độ sâu tự nhiên của vịnh giảm nhanh từ 15 đến 30 mét ngay sát bờ biển, cho phép những tàu sân bay 100.000 tấn hay tàu ngầm hạt nhân có thể tiến vào, neo đậu và triển khai tác chiến mà hầu như không cần nạo vét thường xuyên. Không chỉ sở hữu độ sâu hiếm có, Cam Ranh còn có cấu trúc như một túi kín khổng lồ được bao bọc bởi các dãy núi cao chắn gió, tạo nên một môi trường trú ẩn lý tưởng cho hạm đội. Ngay cả khi bão cấp 12 đang càn quét ngoài khơi Biển Đông, vùng nước bên trong vịnh vẫn duy trì trạng thái ổn định và an toàn. Khi quan sát bản đồ khu vực, giá trị chiến lược của Cam Ranh lập tức hiện ra rõ ràng. Từ các đường băng đặt tại đây, máy bay chiến đấu có thể nhanh chóng tiếp cận quần đảo Trường Sa và Hoàng Sa, hai trong số những điểm nóng tranh chấp gay gắt nhất hành tinh. Xa hơn về phía nam, vị trí của Cam Ranh mở ra khả năng tiếp cận trực tiếp tới eo biển Malacca, tuyến hàng hải then chốt nối Thái Bình Dương với Ấn Độ Dương. Bất kỳ lực lượng quân sự nào kiểm soát được khu vực này đều có tiềm năng gây ảnh hưởng nghiêm trọng tới dòng chảy năng lượng và thương mại toàn cầu. Sự kết hợp giữa độ sâu tự nhiên, khả năng chống chịu thời tiết và lợi thế địa chiến lược đã biến Cam Ranh thành một pháo đài tự nhiên gần như hoàn hảo. Chỉ khoảng 100 km vuông, nhưng nơi đây lại trở thành một trong những vị trí quân sự được thèm muốn nhất thế giới. Tuy nhiên, đối với một quốc gia có quy mô nhỏ hơn, việc sở hữu một pháo đài tự nhiên quý giá cũng đồng nghĩa với việc trở thành mục tiêu lâu dài của các cường quốc toàn cầu. Người Pháp là thế lực đầu tiên chiếm giữ Cam Ranh nhằm phục vụ tham vọng kiểm soát Đông Dương. Đến thời chiến tranh Việt Nam, Hoa Kỳ đã đầu tư hàng tỷ USD để biến nơi đây thành trung tâm hậu cần quân sự lớn nhất Á Châu. Những đường băng khổng lồ được xây dựng cùng hệ thống cảng biển và kho vận quy mô chưa từng có. Tổng thống Lyndon Johnson từng đứng tại chính vùng đất này và mô tả Cam Ranh như trái tim bất khả phá hủy của cỗ máy chiến tranh Mỹ tại Đông Nam Á. Sau khi Hoa Kỳ rút lui, khoảng trống quyền lực nhanh chóng bị Liên Xô lấp đầy trong bối cảnh chiến tranh lạnh leo thang. Moscow triển khai máy bay ném bom T-95, tàu ngầm hạt nhân và biến Cam Ranh thành tiền đồn quân sự hải ngoại lớn nhất của Liên Xô, trực tiếp đối trọng với các lợi ích của phương Tây tại Thái Bình Dương. Ngày nay, những đế chế của thế kỷ 20 đã rời đi, nhưng giá trị chiến lược của Cam Ranh chưa bao giờ suy giảm. Trong bối cảnh Trung Quốc gia tăng quân sự hóa các đảo nhân tạo trên Biển Đông, đồng thời Hoa Kỳ đẩy mạnh chiến lược kiềm chế ảnh hưởng Bắc Kinh tại khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương, Cam Ranh một lần nữa trở thành tâm điểm trong tính toán chiến lược của các siêu cường. Điều đó đặt Việt Nam vào một thế cân bằng cực kỳ nhạy cảm. Nếu Hà Nội cho phép một cường quốc độc quyền tiếp cận Cam Ranh, điều đó gần như chắc chắn sẽ kích hoạt phản ứng đối đầu từ các bên còn lại, kéo Việt Nam vào vòng xoáy cạnh tranh quyền lực và làm suy giảm tính tự chủ chiến lược mà nước này đã khó khăn xây dựng trong nhiều thập kỷ. Ngược lại, việc đóng hoàn toàn cảng đối với tàu thuyền ít quốc tế cũng không phải giải pháp khả thi. Điều đó không chỉ lãng phí tiềm năng kinh tế khổng lồ mà còn khiến Việt Nam đối mặt với áp lực ngoại giao, tình báo và cưỡng ép từ các cường quốc muốn tiếp cận khu vực bằng mọi giá. Để giải quyết nghịch lý đó, Việt Nam xây dựng học thuyết độc phòng nổi tiếng mang tên 40, không tham gia liên minh quân sự, không liên kết với nước này để chống nước khác, không cho nước ngoài đặt căn cứ quân sự trên lãnh thổ và không sử dụng vũ lực trong quan hệ quốc tế. Chính sách này giúp duy trì khoảng cách an toàn với các cường quốc. Tuy nhiên, giới hoạch định chiến lược của Hà Nội cũng nhận ra một thực tế quan trọng, từ chối liên minh quân sự không đồng nghĩa với việc tự cô lập khỏi thế giới. Từ nhận thức đó, Việt Nam đã thực hiện một bước đi chiến lược mang tính đột phá vào năm 2016. Cam Ranh được chia thành hai khu vực riêng biệt. Một nửa tiếp tục là quân cảng tuyệt mật của Hải quân Việt Nam, nơi triển khai các tàu ngầm kilo và lực lượng hải quân hiện đại. Phần còn lại được chuyển đổi thành cảng ít quốc tế, một trung tâm hậu cần mở cửa cho cộng đồng quốc tế. Theo mô hình mới, tàu dân sự lẫn chiến hạm nước ngoài đều có thể cập cảng để tiếp nhiên liệu, sửa chữa kỹ thuật hoặc tránh bão, miễn là tuân thủ luật pháp quốc tế và thanh toán theo cơ chế thương mại minh bạch. Các nhà ngoại giao gọi cách tiếp cận này là ngoại giao tre, mềm dẻo nhưng không dễ bị bẻ gãy.
Chiến lược đó cho phép Việt Nam thích ứng phinh lịch trước áp lực kinh tế và địa chính trị từ mọi phía mà vẫn duy trì chủ quyền tuyệt đối. Quan trọng hơn, Hà Nội đã biến một mục tiêu quân sự dễ tổn thương thành một lợi ích quốc tế được chia sẻ. Ngày nay, hình ảnh tại Cam Ranh phản ánh một nghịch lý địa chính trị đặc biệt. Tàu sân bay Mỹ, tàu khu trục Nhật, chiến hạm Nga hoặc thậm chí tàu Trung Quốc có thể cùng neo đậu trong cùng một vùng cảng, sử dụng chung cơ sở hạ tầng hậu cần do Việt Nam quản lý. Chính sự hiện diện đồng thời của các đối thủ chiến lược đã vô tình tạo nên lá chắn địa chính trị hiệu quả nhất cho Cam Ranh. Logic này dựa trên nguyên tắc đơn giản của lý thuyết trò chơi. Dù Washington, Moscow hay Bắc Kinh đều mong muốn gia tăng ảnh hưởng tại Biển Đông, không bên nào muốn phá hủy hoặc phong tỏa một cảng biển mà chính chiến hạm của chính họ cùng hiện diện với phần còn lại của cộng đồng quốc tế. Trong khi các hạm đội cạnh tranh tiếp nhiên liệu và bảo trì cạnh nhau, Việt Nam thu về nguồn doanh thu khổng lồ để tái đầu tư vào năng lực phòng thủ nâng quốc gia. Nói cách khác, Hà Nội đã vũ khí hóa sự trung lập. Việt Nam sử dụng chính sự hiện diện và nguồn lực tài chính của các cường quốc để bảo vệ tài sản chiến lược quan trọng nhất của mình. Trong một thế giới nơi các quốc gia nhỏ nằm trên tuyến va chạm của những siêu cường, sức mạnh không còn nằm chỉ ở tường thành hay pháo hạm. Sự sống còn phụ thuộc vào khả năng tư duy chiến lược, không tìm cách ngăn thế giới bước vào, mà tìm cách buộc thế giới có lợi ích trong việc bảo vệ mình. Bằng cách mở cửa Cam Ranh thay vì độc quyền nó, Việt Nam đã phá vỡ chu kỳ lịch sử từng khiến vùng vịnh này liên tục trở thành đối tượng tranh giành của các đế chế. Và lần đầu tiên sau nhiều thế kỷ, chính sự hiện diện của thế giới lại trở thành lá chắn bền vững nhất bảo vệ chủ quyền Việt Nam.